giấc mơ thấy nước tiểu mang nhiều ý nghĩa thú vị khác nhau, vì thế bạn đừng bỏ qua bài viết dưới đây nhé. Các chuyên gia sổ mơ đánh đề miền Bắc sẽ cùng bạn tìm hiểu điểm báo của giấc mộng thấy nước tiểu, mơ thấy nước tiểu dính lên người, nước tiểu của mình, nước tiểu của chó. Bên cạnh đó, các con số tài lộc sẽ dần được bật mí, vì thế đừng bỏ lỡ nhé. Nằm mơ thấy uống nước tiểu, nằm mơ thấy mình uống nước tiểu là điểm báo tài sản, tiền bạc rủng rỉnh mà còn có sức khỏe rất tốt trong cuộc sống. Tuy nhiên, uống nước tiểu trong giấc mơ cũng tượng trưng cho việc bạn sợ hãi khi cho người khác biết về những cảm xúc tiêu cực của mình. Nằm mơ thấy uống nước tiểu đánh số 99-23, ngủ mơ thấy nước tiểu trong nhà tắm. Giấc mơ thấy nước tiểu trong nhà tắm, điều này cho biết bạn đang hoàn toàn kiểm soát được cảm xúc của mình. Dù là đang vui hay đang buồn, bạn cũng không để người đối diện nắm bắt được, và đây là ưu điểm lớn của bạn, giúp rất nhiều cho việc làm ăn của bạn. Ngủ mơ thấy nước tiểu trong nhà tắm đánh ngay số lô 11-93, nằm mơ thấy nước tiểu dính lên người. Khi bạn nằm mơ thấy nước tiểu dính lên người có mùi khai, điều này cho biết danh dự của bạn đang bị ai đó bôi xấu, hoặc có người cố tình bịa chuyện để bạn mất điểm trước mặt mọi người. Chính vì thế, để bản thân không bị ảnh hưởng, bạn nên tìm ra người này để chấm dứt những việc làm sai trái của họ. Nằm mơ thấy nước tiểu dính lên người đánh con 47, mơ thấy nước tiểu dính máu. Theo các chuyên gia giấc mơ lô đề, khi bạn nằm mộng thấy nước tiểu dính máu, điều này cho biết bạn đang mất dần đi động lực cố gắng của mình. Thời gian này bạn đã quá mệt mỏi với công việc và rất chán nản nó. Bạn muốn có sự thay đổi mới để có hướng đi khác tốt hơn. Mơ thấy nước tiểu dính máu đánh số 33-99, mộng thấy nước tiểu có màu sẫm. Giấc mơ thấy nước tiểu màu sẫm cho biết bạn đang có những suy nghĩ sai trái với người nào đó. Bạn cần loại bỏ những suy nghĩ này, nếu không hậu quả bạn phải chịu rất lớn đó. Đừng để một việc làm sai lầm của mình để sau này bạn phải hối hận. Mộng thấy nước tiểu màu sẫm đánh con 44-27, chiêm bao thấy nước tiểu của chó. Giấc mơ thấy nước tiểu của chó mang đến điểm báo may mắn cho bạn. Chiêm bao này cho biết sẽ xuất hiện một người bạn mới nào đến với cuộc sống của bạn, và người này sẽ mở ra cho bạn nhiều cơ hội mới, giúp cho cuộc sống của bạn thú vị hơn rất nhiều. Chiêm bao thấy nước tiểu của chó đánh số lô 17-45, nằm mơ thấy nước tiểu của thỏ. Giấc mơ thấy nước tiểu của thỏ là điểm báo nhắc nhở bạn nên chú ý hơn đến những lời nói của mình ở những nơi đông người hoặc trong những cuộc họp quan trọng. Đặc biệt bạn nên khiêm tốn hơn, đừng quá kiêu ngạo bạn nhé, vì như thế bạn sẽ không bị kẻ khác đố kỵ, ghen ghét. Nằm mơ thấy nước tiểu của thỏ đánh đề con 43-84. Ngủ mơ thấy nước tiểu em bé. Giấc mơ thấy nước tiểu của em bé cho biết thời gian gần đây bạn thường xuyên có những suy nghĩ khá tiêu cực, vì thế thường có những hành động không tốt. Vì thế bạn nên dành cho mình thời gian để nghỉ ngơi, lấy lại cảm xúc tích cực, như vậy mọi kế hoạch bạn làm mới có được hướng đi tốt. Ngủ mơ thấy nước tiểu em bé đánh số 38-61, mơ thấy tắm bằng nước tiểu. Giấc mơ thấy tắm bằng nước tiểu cho biết bạn đang mất đi kiểm soát cuộc sống của mình. Mọi việc xảy đến đều khá bất ngờ, khiến bạn không biết nên đi theo hướng đi nào. Vì thế bạn nên cân bằng lại mọi thứ để có thể thực hiện được kế hoạch của mình. Mơ thấy tắm bằng nước tiểu đánh con 78-92, mơ thấy nước tiểu của mình. Giấc mơ này khuyên bạn không nên quá tự ti vào bản thân, vì ai cũng có khuyết điểm. Mơ thấy nước tiểu của người khác, giấc mơ này nhắc bạn đừng can thiệp vào cuộc sống của ai đó nhé. Mơ thấy nước tiểu màu trắng, chiêm bao cho biết sức khỏe của bạn đang có vấn đề đó. Mơ thấy nước tiểu màu đen, giấc mơ cảnh báo tai họa sắp ập đến với gia đình của bạn. Mơ thấy nước tiểu màu vàng, giấc mơ này cho biết tình hình sức khỏe đang khá ổn định. Mơ thấy nước tiểu đổ đầy đường, chiêm bao cảnh báo có kẻ đang cố ngăn cản bước đường thành công của bạn. Mơ thấy nước tiểu đầy nhà, chiêm bao cho biết có người đang ly gián mối quan hệ của các thành viên.